đến rồi. Anh Phú, sổ đỏ nhà em mất rồi. Vậy từ lúc mà mất thì hai người có di chuyển đồ đạc gì không? Tôi cũng mới kiểm tra quanh nhà, cửa ổ khóa, còn lại thì cũng chưa đụng gì. Được. Vậy chúng ta làm theo thứ tự. Tôi sẽ đi kiểm tra trước. Lúc cậu về là cái cửa khép hờ được không? Đúng rồi, cửa chỉ khép, không khóa. Tôi tưởng Liên đi đâu gần đây thôi. Cô có chắc chắn là khi cô ra khỏi nhà cô đã khóa cửa chưa? Em chắc chắn. Em đi nhà bố, lúc em đi em còn kéo cửa. Vậy thời điểm cô ra khỏi nhà là tầm khoảng mấy giờ? Tầm khoảng 2 giờ chiều. Em dọn xong sân nhà thì em đi gặp bố. Lúc cô đi trong nhà còn ai không? Không ạ, anh Tiến đi làm rồi, còn mỗi người em thôi. Vậy cô đi bao lâu? Dạ, chắc tầm 1 tiếng đến 2 tiếng. Ổ khóa này có dấu hiệu bị tác động. Không phải là do kiểu phá mạnh mà người mở đã dùng vật nhọn hoặc là thủ thuật để mở. Vậy là có người theo dõi nhà em thật sao? Em cứ bình tĩnh, để Phú nói hết đấy. Bình thường là giấy tờ mình để đâu? Em để đây ạ. Ngoài giấy tờ ra còn thứ gì không? Không có đâu ạ, chỉ có giấy tờ thôi ạ. Em để ở dưới này. Vậy còn bị mất cái gì nữa không? Không ạ. Chụp lại ngôi này cho tôi để sau này phải đối chiếu giấy tờ. Đối tượng đột nhập vào nhà không lấy tiền, không lấy đồ đạc gì khác, chỉ lấy sổ đỏ. Vậy là khả năng cao là chúng ta đã nhắm đến cái sổ đỏ này. Có hai khả năng, một là người nhà, hai là có một người nào đó đã theo dõi và được người khác chỉ điểm từ trước. Người nhà. Người đột nhập thường có 3 đặc điểm đáng chú ý. Thứ nhất là họ biết thời điểm vắng nhà, họ biết lịch sinh hoạt của hai người. Hôm nay tôi thì đi làm, còn Liên thì lên thăm bố. Đúng lúc là hai người vắng nhà. Thứ hai là cách mở khóa, người làm không gây ra tiếng ồn, khả năng là hắn đã chuẩn bị từ trước. Vậy là đây không phải là vụ trộm bình thường. Chưa thể khẳng định. Nếu mà trộm bình thường vào thì người ta sẽ lấy những thứ dễ tiêu thụ, còn đây thì người ta chỉ lấy sổ đỏ, tức là liên quan đến mục đích khác. Cậu nghĩ là còn cố. Có khả năng đối tượng lấy sổ đỏ, một là không hiểu về giá trị pháp lý, tưởng có sổ là cầm được tiền. Hai là người lấy có liên quan hoặc có liên hệ đến người cho cầm đồ, hoặc là người chuyên lợi dụng giấy tờ để ép tranh chấp. Vậy nếu họ mang sổ đỏ đi cầm thì nhà em có mất không anh? Sổ đỏ đứng tên ai? Đúng tên tôi và Liên. Vậy thì không có chữ ký hợp lệ, không có hợp đồng chuyển nhượng, không có công chứng, không có giao dịch đúng pháp luật. Con sổ bị mất đi
chưa thể mất đi quyền sử dụng đất được. Về bản chất trước mắt thì giấy tờ này giống như bị chiếm đoạt hoặc là bị thất lạc. Vậy người ta có thể làm giả chữ ký không anh? Có thể có giả mạo nên mình phải xử lý nhanh và đúng quy trình. Cô đừng tự hỏi. Việc đầu tiên là bây giờ tập trung vào việc mất giấy tờ và theo dõi những giao dịch bất thường. Tôi hiểu. Chúng ta phải xem là ai đã dùng cuốn sổ đó. Đúng. Bây giờ tôi sẽ hỏi lại hỏi ký từ mốc thời gian. Cậu rời nhà lúc mấy giờ? Sáng thì tôi ra cơ quan, chiều lúc về thì cũng phải gần tối rồi. Khi cậu về thì thấy cửa thế nào? Lúc tôi về thì cửa chỉ khép rồi, không khóa. Tôi nghĩ là Liên chỉ đi gần nhà nên là tôi không để ý. Cậu có thấy dấu chân hoặc là đồ vật lạ ở ngoài sân không? Tôi thì cũng không để ý nên là tôi chỉ đi tìm Liên quanh nhà nên là tôi không thấy gì hết. Lát nữa tôi sẽ kiểm tra sân. Mà Liên, trước khi cô đi có thấy ai lảng vảng quanh nhà mình không? Không. Em không để ý, lúc đấy em khóa cửa, xong rồi em đi nhà bố luôn. Lúc cô về gặp ai trên đường không? Không, em đi thẳng về nhà. Thời gian vừa rồi có ai hỏi vay tiền hoặc là hỏi thăm về sổ đỏ các thứ không? Không, em không ai hỏi em cả. Chỉ có Quệt là hỏi về chuyện công việc thôi, còn chuyện giấy tờ thì cũng không thấy nói năng gì. Anh nghĩ quên à? Anh chưa biết luôn vội, nhưng mà dạo này nhà mình có nhiều việc liên quan đến tiền. Tôi nhắc trước, người nhà cũng không loại trừ khả năng đâu. Nhưng mà không thể quy chụp khi chưa có căn cứ. Mình phải điều tra dựa trên dấu vết, hành động và động cơ. Em không muốn nghi ngờ ai trong nhà. Tôi hiểu, nhưng phải nhìn sự việc bằng chứng cứ. Tôi đã kiểm tra khu vực ngoài sân này. Bây giờ không thể xác định được dấu chân đâu. Đúng không? Ở đây thì cũng đi lại nhiều, không thể xác định được. Hiện trường không còn nguyên vẹn, nhưng vẫn còn hướng khác. Hướng gì đồng chí? Thứ nhất là kiểm tra những nơi có thể cầm cố giấy tờ. Thứ hai là để ý đến những người mà đột nhiên nhắc đến chuyện giấy tờ, vay tiền hoặc là chuyện đầu tư. Thứ ba là chờ người cầm giấy tờ tự lộ. Tức lộ bằng cách nào? Nếu mục đích chỉ là lấy chơi thì không hợp lý. Người ta lấy con sổ chắc chắn là để dùng. Khi dùng, họ sẽ phải đưa cho một bên thứ ba. Hoặc là có thể dùng để vay tiền, đe dọa hoặc là tạo tranh chấp. Lúc đó thì dấu vết sẽ xuất hiện, người cầm giấy tờ sẽ lộ diện. Đúng. Không ai lấy sổ đỏ rồi cất mãi trong tủ cả. Nhất là khi chỉ lấy đúng thứ đó. Em sợ họ lấy sổ đỏ làm gì xấu quá. Việc vất sổ là nghiêm trọng nhưng không phải là không có cách. Hai người cần chú ý những việc sau. Không tự ý đi tìm hoặc gây gổ với người có liên quan, nghi ngờ. Nếu thấy có ai gọi điện hoặc nhắn tin đem sổ ra đòi tiền thì báo ngay cho tôi. Nhưng nếu là người quen thì sao? Nếu là người quen thì cô càng phải bình tĩnh. Vì người quen thường sẽ để lộ qua lời nói, hành động và mâu thuẫn. Nên cô cứ sinh hoạt bình thường, đừng để đối tượng
biết mình đang hoảng. Liền, em cứ bình tĩnh đi, cứ nghe anh Phú. Bây giờ Hoàng cũng không giải quyết được vấn đề gì. Bây giờ mình phải đợi có sơ hở. Nhưng em thấy bất an lắm. Bà Lai thì chết rồi, lại không biết ai lại muốn nhắm vào mình nữa. Anh biết mà. Nhưng mà lần này khác, mình không bị động hoàn toàn. Đúng, lần này đối tượng lấy giấy tờ, nhưng đối tượng vẫn phải sử dụng giấy tờ. Khi mà họ sử dụng giấy tờ, họ sẽ phải để lại dấu. Tôi nói về phần pháp lý về giấy tờ cho cô dễ hiểu. Sổ đỏ là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Nó tuy quan trọng nhưng không phải ai cầm trên tay nó cũng trở thành sổ chủ đất. Nếu mà muốn bán hoặc chuyển nhượng, thế chấp thì phải có đủ pháp lý. Nếu muốn bán thì chủ sở hữu phải có giấy chứng nhận. Vậy họ không thể tự bán nhà em đúng không? Không thể như vậy. Nếu làm giả thì đó là hành vi vi phạm pháp luật. Nói cách khác thì mình phải khóa mọi đường khi họ sử dụng cuốn sổ này. Đúng. Ngày mai cậu với Liên làm đơn trình báo mất giấy tờ. Em hiểu rồi. Hai người cứ giữ bình tĩnh, đừng để lộ ra ngoài. Tôi hiểu. Mà còn một việc nữa. Việc gì đó chứ? Mình không thể loại trừ nhóm cho vay nóng hoặc là nhóm cầm đồ với lại mấy app đầu tư lừa đảo. Dạo này nhiều người ví dụ vì lãi cao và đổi đời nhanh. Nếu mà quanh nhà có ai khoe tiền dây kiếm thì phải để ý. App đầu tư. Gì vậy anh? Không có gì. Chỉ là dạo này Quyền hơi áp lực về tiền bạc nên anh phải hỏi kỹ nữa. Hỏi thì hỏi khéo, đừng làm cho cậu ấy hoảng. Tôi hiểu. Người bị túng quẫn dễ bị kích động, với lại dễ bị người khác giật dây lắm. Liên, cô đừng nghĩ mất sổ là sẽ mất nhà ngay. Vâng, em cảm ơn anh Phú. Người thấy gì bất thường thì gọi cho tôi ngay. Tôi phải về cơ quan đây, mai tôi sẽ hỏi thử vài điểm cho cầm đồ. Được. Chào anh. Anh, liệu mình có lấy lại được không? Có, chỉ cần mình giữ bình tĩnh. Anh, em sợ đấy là người quen. Nhưng mà người quen thì lại càng đau, nhưng lại càng dễ để lại dấu vết. Em không muốn nghi quyền. Anh cũng không muốn, nhưng mà từ giờ mình nhìn mọi chuyện theo sự thật. Nhà mình vừa mới yên ổn được mấy hôm. Yên ổn không có nghĩa là không có sóng gió. Alo Quyết à? Alo. Chuyện gì? Ra đây rồi biết. Tao ra bây giờ đây. Ok, nhanh nhá. Đây rồi, hẹn ra tương lai. Xong rồi. Bạn sắp giàu rồi. Tăng nhiều khách giá. Thấy chưa? Tao nói có sai đâu. Mày thấy chưa? Hôm qua vừa mới đầu tư, hôm nay đã tăng như vậy rồi. Vậy là thật rồi. Vậy là mình sắp giàu rồi. Chứ gì nữa? Thời nay ai còn đi làm như trâu chứ bò để tính tiền nữa. Biết đâu họ thấy giàu nữa. Nếu vậy thật. Mình không phải khốn nữa rồi.
đừng mạch vào nữa. Nhưng tao hết tiền rồi. Tao còn gì nữa đâu. Tiếc thật. Mà quên, mày không phải còn căn nhà đang ở à? Không được. Không được đâu. Bố tao nhất định không cho đâu. Thế mày tiếp tục công đi. Sau này giàu rồi, mua nhà khác to hơn. Không được đâu. Bố tao vừa mới ổn định lại cuộc sống thôi. Tao không thể làm vậy được. Vậy thì tùy mày, tao chỉ tiếc cho cơ hội thôi. Giờ có vốn lớn là giàu nhanh lắm. Nếu mình có vốn lớn hơn thì sao? Thôi, tao chỉ có bạn đó thôi. Sau này tao vừa lấy tiền đầu tư vừa rồi. Có bao nhiêu thì tao đưa bằng đấy hết. Ừ, vậy cũng được. Quan trọng là bắt đầu rồi. Một khi thấy tiền để ra tiền thì người ta khó dừng lại lắm. Em lại suy nghĩ nhá. Em không thể ngừng suy nghĩ được. Chuyện mất sổ lúc nào cũng hiện ra trong đầu của em. Anh nói rồi, mình còn cách xử lý mà. Nhưng em sợ lắm anh ạ. Mảnh đất đấy là anh tích góp bao nhiêu năm rồi mới mua được. Bao nhiêu năm cực khổ mới có được mảnh đất này. Nếu mà bị lấy mất, em không biết phải sống sao nữa. Không ai lấy được dễ vậy đâu. Em đừng có tự dọa mình nữa. Tự nhiên em thấy bất an lắm. Em cứ có cảm giác có một ai đó đang nhìn vào cuộc sống nhà mình. Anh phải ra cơ quan đây. Anh ra sớm vậy à? Anh với Phú phải ra ngồi xem kỹ lại cái vụ này đã. Anh nghĩ là có tìm được không? Anh chưa dám kết luận, nhưng mà người lấy giấy tờ kiểu này sớm muộn thì họ cũng sẽ lộ ra thôi. Anh đi làm đấy. Em đi đâu nhớ khóa cửa cẩn thận nhé. Vâng, em biết rồi. Anh đi làm. Nếu mất thật, mình biết phải làm sao đây? Bao nhiêu năm anh ấy dành dụm mới mua được mảnh đất này. Đấy là Hôm qua gần như không ngủ được, đi khó quá. chuyện bình thường, người dân ai có giấy tờ đất là chẳng hiểu. Tôi cứ thấy vụ này không đơn giản. Thật ra càng kiểu này mình càng phải bình tĩnh. Cậu nghĩ thế nào? Đầu tiên nhìn hiện trường là biết đối tượng không phải là trộm vặt. Đối tượng không làm công nhà, không lấy tiền, không lấy những đồ có giá trị khác. Đối tượng chỉ nhắm đến đúng quân sổ đỏ. Vậy là đã có mục đích từ phía trước. Chính xác, giờ mình phân ra hai hướng. Một
Một là người lấy không hiểu luật, đang nghĩ cứ cầm được sổ là chiếm được đất. Hai là họ biết pháp luật sơ sơ, muốn dùng giấy tờ để cầm cố. Họ muốn dùng giấy tờ để vay tiền hoặc để gây tranh chấp. Nhưng hiện tại vẫn chưa thấy đầu tính gì cả. Vì họ chưa thấy bước dùng cái thôi, mà khi đã dùng chắc chắn họ sẽ lộ. Cậu thử nghĩ xem, người ta lấy sổ đỏ để làm gì? Tôi nghĩ là các loại cầm cố, vay tiền hoặc là làm giấy tờ giả. Đúng đấy, nhưng sổ giấy đứng tên cậu và Liên không có giấy tờ hợp pháp thì người ta không thể chiếm đoạt. Thường kiểu này thì sẽ xảy ra tranh chấp. Ý cậu là Người lấy quân sổ, đem sổ đi cầm, người cầm cửa con An sẽ đưa tiền. Sau đó tới hạn không trả được thì bên kia sẽ tìm đến cậu để đòi quyền lợi. tức là người sử dụng cuốn sổ sẽ tự xuất hiện. Thì sao? Đó sẽ là lúc mình xử lý được. Tôi chỉ sợ họ làm giả giấy tờ nhanh quá thôi. Làm giả đâu dễ, mà nếu làm giả thật thì tội càng nặng thêm. Bây giờ quan trọng nhất là cậu với Liên phải giữ bình tĩnh. Không có giấy tờ hợp pháp thì người ta không thể chiếm được đất của cậu đâu. Liên với cái ý mật sổ nó rất nhạt. Người dân trả số lên như vậy, nhưng pháp luật đâu có đơn giản như thế. Con sổ đấy chỉ là giấy chứng nhận, không phải ai cầm nó cũng là chủ đất đâu. Vậy giờ hướng tốt nhất là gì? Chờ. Chờ. Đúng, đối tượng đang nghĩ mình đang nắm quyền chủ động, nhưng thật ra chính họ mới là người phải ra mặt trước. Khi mà họ dùng tới cuốn sổ thì cậu làm đơn kiện là xong. Vì quyền sở hữu đất vẫn thuộc về tôi và Liên. Đúng, nếu mà có tranh chấp thì pháp luật sẽ kiểm tra nguồn gốc giao dịch. Nếu giấy đó không hợp pháp thì có gì là vô hiệu. Tôi cứ có cảm giác người này quen với nhà tôi. Tôi nghĩ là vậy. Người ngoài khó mà biết chính xác cuốn sổ nằm ở đâu. Cậu đang đi tới ai? Tôi chưa nghĩ đến điều đó. Mà người này điều đáng nhất nhiều khi lại đến từ người thân. Chị đi chợ về à? Ừ, còn em đi đâu vậy? Em đi ra ngoài có chút việc thôi chị ạ. Ừ, dạo này chị thấy em chịu khó đi nhiều rồi. À, nhà chị vừa bị trộm vào. Hả? Có bị mất gì không chị? Mất sổ đỏ rồi. Chị, em xin lỗi. Sao lại mất được? Chị cũng không biết nữa. Chị đi ra ngoài có một chút thôi là bị người ta cậy khóa lấy mất. Bao nhiêu năm mới mua được mảnh đất. Nếu mà có chuyện gì chắc chị biết mất. Rồi, chị sẽ tìm lại được thôi. Anh Tiến và anh Phú là công an mà. Ừ, hy vọng là vậy. Mà em nhớ chăm sóc bố đấy. Chị thấy là bố mới ổn định lại thôi. Em chịu khó đi làm một chút để cho bố yên tâm lúc tuổi già. Vâng, em biết rồi. Thôi, chị đến trước đây. Em cũng về sớm đi nhá. Vâng. À, nhớ chăm sóc bố đấy. Chị có đi làm vào nhá. Mình vừa làm cái gì vậy? Mình đã lỡ đi quá xa rồi.
Mình không nên nghĩ linh tinh nữa. Anh về rồi. Vào nhà đi đã. Đi vào nhà. Hôm nay anh với anh Phú nói chuyện thế nào rồi? Em không cần phải lo quá đâu. Anh với Phú đã có kế hoạch rồi. Kế hoạch gì vậy anh? Hay này, nếu như họ mang đi cầm rồi người ta đến tranh nhà của mình thì sao? Em đừng lo quá. Nó không đơn giản như vậy đâu. Sổ đỏ đứng tên anh, Tiệp và em. Nếu mà không có chữ ký hợp pháp thì họ không lấy được nhà của mình đâu. Sao nhìn mặt em mệt mỏi thế? Em sợ mà anh. Tự nhiên em thấy cái nhà này mong manh quá. Nhà mình không phải là chỉ một cuốn sổ đỏ đâu, còn là lúc mà mình ở cùng nhau như thế này đấy. Người mình vẫn còn là được rồi. Anh lúc nào cũng bình tĩnh hơn em. Anh cũng lo chứ, nhưng mà càng làm thì lại càng để cho người ta dắt đi. Em hiểu rồi. Được rồi, em đừng có suy nghĩ nhiều nữa, cứ nghỉ ngơi đi, cũng đừng có lo quá, cuối cùng cũng sẽ tìm được rồi. Vâng.